tức là trong cái song thai các anh chị không cần quan trọng nó là song thai từ một hợp tử, từ đồng hợp tử, dị hợp tử. Mình chỉ cần biết nó một nhau hay hai nhau thôi, thì mình sẽ chẩn đoán chắc chắn là nó một nhau hay hai bánh nhau, sẽ dựa trên cái dấu gọi là dấu lambda sai và dấu t sai. Thì mình thấy trong song thai mình sẽ có cái màng ngăn giữa hai thai, nó sẽ có cái màng ối. Nếu mà nó không có cái màng ối á, nó là song thai một nhau một ối thì mình không có tính rồi ha. Cái tỷ lệ nó thấp hơn, có nghĩa là giữa hai cái thai nó nằm chung trong một buồng ối, chung một bánh nhau, giữa hai thai nó không có cái màng ngăn thì chắc chắn nó là song thai một nhau một ối. Có nghĩa là mình không thấy cái màng ngăn giữa hai thai thì cái đó là cái là song thai mà một nhau chắc chắn rồi. Còn bây giờ khi mình thấy giữa hai thai nó có một cái màng ối ngăn giữa hai thai thì mình sẽ lần theo cái màng ối này, cái chỗ mà nó bám vô chỗ bánh nhau thì cái chỗ này gọi là dấu lambda sai, có nghĩa đây là song thai hai bánh nhau. Còn nếu mà cái chỗ này nó mỏng, nó có cái nó gọi là dấu t sai thì nó gọi là song thai một bánh nhau. Cho nên các anh chị siêu âm quý 1 lúc 12 tuần các anh chị đo da gáy đối với song thai, các anh chị phải kết luận á, với cái kết luận á, song thai một nhau hay hai nhau. Thì anh chị dựa trên cái dấu t sai, nếu dấu hiệu t sai này kết luận là song thai một nhau, và dấu hiệu lambda sai này thì kết luận là song thai hai nhau. Ví dụ đây là cái hình để anh chị nhìn, các anh chị sẽ thấy đây là cái màng ối ngăn giữa hai thai. Để anh chị thấy mình chỗ mà nó gắn vô cái bánh nhau này nè, các anh chị sẽ thấy nó dày, nó cái dấu này dấu t sai. Các anh chị chỉ chẩn đoán chắc chắn ở thời điểm quý 1 thôi, tức là 12 tuần đo được mình da gáy thôi. Đến cái thời điểm 5 tháng, tức là 3 tháng giữa, cái dấu t sai này nó đã biến mất. Có nghĩa là nó không có còn cái hình ảnh rõ như vậy nữa. Cho nên các anh chị nhìn ở cái thời điểm quý 2 các anh chị không biết nó một nhau hay hai nhau. Và cái thời điểm quý 1 nó sẽ giúp cho các anh chị chẩn đoán nó là song thai một nhau hay nhau. Cho nên thấy cái dấu hiệu lambda sai thì biết đây là song thai hai bánh nhau. Thì song thai hai bánh nhau nó là cái thai kỳ nguy cơ thấp, có nghĩa là nó chỉ có nguy cơ sinh non thôi, nó không có những cái nguy cơ, những cái biến chứng do song thai một bánh nhau như truyền máu song thai, thai chậm tăng trưởng tử cung, rồi hội chứng thiếu máu đa hồng cầu, hoặc là nguy cơ bị sảy thai, nguy cơ bị sinh non, nguy cơ bị chết vô sinh vân vân. Song thai một bánh nhau nó sẽ tăng lên gấp 2 đến gấp 6 lần so với những cái song thai hai bánh nhau. Cho nên trong cái quý 1 mình phải dẫn kết luận khi mình siêu âm một cái trường hợp song thai 12 tuần đo da gáy thì dưới đó các anh chị kết luận, ngoài cái việc các anh chị biết rằng các anh chị kết luận đây là một trường hợp song thai, các anh chị nhớ trong đầu là anh chị phải kết luận song thai một nhau hay hai nhau, và chỉ chẩn đoán dựa rất đơn giản là anh chị dựa trên dấu hiệu này là t sai là một nhau và lambda sai là hai nhau, có nghĩa là nó có cái phần mô nhau chung ở giữa này nè. Cho nên chị sẽ thấy cái hình ảnh đây là cái chữ lambda là vì nó có cái mô nhau chung, hai bên hai bánh nhau khác nhau. Rồi, như vậy là mình đã đi qua 4 cái vai trò đầu tiên của siêu âm quý 1: xác định vị trí thai, tình trạng thai, xác định tuổi thai, đo chiều dài đầu môn, dự sanh chính xác nhất, rồi kỹ thuật đo độ mờ da gáy như thế nào theo tiêu chuẩn SNF và nhập vô phần mềm để tính nguy cơ lệch bội, rồi xác định số bánh nhau trong song thai. Rồi bây giờ một cái tiêu chuẩn quan trọng của siêu âm quý 1 đó là khảo sát hình thai học sớm thai nhi. Thì các chị thấy rằng đây là cái bản khuyến cáo khảo sát siêu âm quý 1 của Hiệp hội siêu âm sản phụ khoa thế giới. Ở cái thời điểm 12 tuần, ví dụ đầu các anh chị cần khảo sát cái gì? Có xương vòng sọ, có đường giữa ha, rồi đáp với màng mạch, đáp với màng mạch nằm lấp đầy não thất hai bên, rồi ví dụ cổ mình có cái gì có hình ảnh bình thường mình đo NT nó chỉ là một phần nhỏ trong cái siêu âm quý 1 thôi. Các anh chị cũng phải nhìn mặt em bé, mắt, thủy tinh thể, xương mũi, môi, bờ liên tục, có nghĩa mấy cái mà nó có dấu chấm này nghĩa là không bắt buộc, tức là option ha. Nhưng mà có những cái ví dụ anh chị phải coi có mắt hay không đó, nhưng mà những cái chi tiết hơn người ta coi thủy tinh thể, người ta coi xương mũi, người ta coi môi vân vân. Rồi cột sống, rồi đốt sống, rồi ngực, hai phía trường, rồi tim mình phải coi nhiệt, buồng tim, bụng có dạ dày hay không, dạ dày nằm ở vị trí như thế nào, thành bụng dây rốn cắm bình thường không thoát vị, tứ chi có 3 đoạn, trục bàn tay bàn chân nhau, kích thước cấu trúc và dây rốn có 3 mạch máu. Thì đây là những cái khuyến cáo theo cái Hiệp hội siêu âm sản phụ khoa thế giới mà người ta khuyến cáo mình thời điểm quý 1 mình phải khảo sát.
Ví dụ đây là những cái hình ảnh chi tiết ha. Ví dụ các anh chị thấy rằng cái siêu âm quý 1 các anh chị phải cần sự trên cái đầu á, là anh chị có sự chị nhớ rằng là cái siêu âm quý 1 á, nhiều trường hợp Nguyên biết là tập trung đo độ ngoài da gáy rồi cái hồi các anh chị quên để ý cái vòng sọ, anh chị cuối cùng chị sót một cái tầm cô sọ chẳng hạn ha. Cho nên khi các anh chị siêu âm quý 1 các anh chị phải cắt ngang cái đường kính lưỡng đỉnh, cắt ngang đầu, nhìn thấy cái sự hiện diện của vòng sọ. Mình thấy hai bán cầu não nó đối xứng nhau bên, tại vì anh chị biết có cái não thất duy nhất á, siêu âm quý 1 anh chị đã chẩn đoán được rồi. Cho nên là cái siêu âm quý 1 ngoài cái việc đo da gáy rồi là một cái phần thôi, rồi mình phải cắt ngang đầu, mình thấy có cái sự hiện diện vòng sọ, đúng không? Tại những cái tập ví dụ như vô sọ anh chị để sót quý 1 rất là tội nghiệp cho thai phụ, hoặc là những cái tập não thất duy nhất đó, quý 1 các chị đã chẩn đoán được rồi, cho nên các anh chị phải cắt ngang đường kính lưỡng đỉnh để mình coi có sự hiện diện của xương sọ và cái não thất nó có sự phân chia, nó không phải là não thất duy nhất đó. Rồi mặt mình coi có hai nhãn cầu, rồi cái bờ môi trên liên tục, rồi coi có sự hiện diện xương mũi. Nếu các anh chị có khả năng và các anh chị có cái máy móc cũng tốt thì các anh chị nên khảo sát những cái cấu trúc đó trên mặt. Rồi đây là tim, thì các anh chị phải nhìn được tim, vị trí ở bên trái, trục tim 45 độ cùng bên với dạ dày vân vân, phổi hai cấu trúc đồng nhất, rồi động mạch chủ nằm bên trái cuộc sống. Đó là những cái cấu trúc các anh chị coi cơ bản ở quý 1 ha. Rồi đi xuống trên bụng, các anh chị sẽ thấy dạ dày, vị trí bình thường nó nằm ở bên trái đó, mình phải thấy là dạ dày nằm bên trái cùng bên với trục tim. Nếu anh chị thấy dạ dày với tim nằm ngược trục nhau là trên 90% nó có dị tật tim. Cho nên những cái cơ bản như vậy là tưởng nó rất là đơn giản, nhưng mà nó giúp cho các anh chị có thể tầm soát được những cái bất thường, những cái bất thường mà những cái bất thường mà lớn ha. Và ví dụ quý 1 mình thấy dạ dày một bên trái, tim nằm bên phải, biết cái đó thế nào cũng có dị tật tim vân vân ha. Rồi ở thời điểm quý 1 các anh chị có thể thấy cái thoát vị rốn sinh lý, nhưng mà dưới 11 tuần ha, thì cái lúc đó ruột nó đang đi ra mà nó chưa vô thì đó là sinh lý bình thường. Các anh chị đừng có đọc cái thoát vị rốn trước 11 tuần, sau 11 tuần thì mới đọc thoát vị rốn. Nhiều trường hợp là các anh chị hay đọc cái thoát vị rốn trước 11 tuần lắm. Rồi các anh chị cũng khảo sát sơ cột sống, hình dạng của cột sống ha. Rồi tay, chân, ví dụ đây mình coi có 3 đoạn: cánh tay, cẳng tay, bàn tay. Rồi chân cũng có xương đùi, cẳng và chân ha. Ở quý 1 tôi thấy nhiều khi các anh chị để ý, các anh chị có thể coi được cái bàn tay rất là rõ ha, rồi chân khèo hay không, tay khèo hay không. Có nghĩa là ở thời điểm quý 1 các anh chị cũng coi được hình thái học được khá là nhiều, cho nên các anh chị cố gắng mình coi nhiều chi tiết hơn là mình chỉ đơn thuần mình đo cái độ mờ da gáy thôi ha. Thì đây là một cái nghiên cứu ở bên Anh á, thì tất nhiên người ta thời gian người ta làm kỹ, người ta làm máy tốt và người ta có thời gian nhiều. Một cái ca sâm quý 1 người ta có thể làm từ 30 đến 45 phút. Thì người ta thấy rằng đối với cái siêu âm quý 1 11 đến 13 tuần 6 ngày á, nói chung cái tỷ lệ phát hiện dị tật nó khoảng 43 đến 43% ha. Nếu các chị siêu âm ở quý 2 thì các chị thấy tỷ lệ phát hiện dị tật trước sanh nó cũng khoảng 70-80% thôi. Thì cái quý 1 các anh chị đã phát hiện được gần một nửa rồi. Trong đó có những cái dị tật mà các anh chị có thể phát hiện được 100%, ví dụ như là vô sọ não thất duy nhất nè, hoặc là thoát vị hở thành bụng ha, hoặc là bàng quang bị cái chứng bàng quang to, hoặc là những cái bất thường phức hợp cơ thể. Thì đây là những cái đa dị tật mà anh chị có thể phát hiện, dị tật lớn có thể phát hiện 100% ở thời điểm quý 1. Hoặc là những cái bất thường ở chi thì có khoảng 77% thôi, 60 mấy 70%. Còn những cái bất thường khác, ví dụ như bất thường tim, thì những cái bất thường tim lớn thì cũng chỉ khoảng 30%. Thì nói chung ở nước ngoài người ta coi kỹ và người ta có máy móc tốt, thì người ta quý 1 là người ta đã khảo sát hình thái rồi ha. Nhưng mà mình thì cái điều kiện mình không có, nhưng mà ít nhất các anh chị cũng cần coi những cái cơ bản quý 1, chứ đừng có đến cái siêu âm quý 1 anh chị chỉ đo đầu mông và sau đó anh chị đo cái da gáy và chân thôi. Các anh chị cũng phải coi vòm sọ có hay không, cắt ngang có đường giữa hay không, vì ví dụ như để sót những cái dị tật mà nặng mà các anh chị có thể phát hiện ở quý 1 thì rất là uổng cho thai phụ ha. Ví dụ đây là cái hình thai vô sọ, đúng không? Nhiều trường hợp các anh chị thai vô sọ mà các anh chị thấy nó chỉ mới những cái thể mà nó còn như mô não, thì các anh chị nhìn thoáng qua các anh chị không có phát hiện được. Các anh chị tưởng đây là một cái đầu bình thường, nhưng mà thực sự cái này nó đã mất cái vòng sọ rồi ha.
Đây là một cái trường hợp não thất duy nhất. Thì các anh chị cắt ngang đường kính lưỡng đỉnh á, thì các anh chị sẽ thấy một cái hệ thống não thất nó đi từ bên đây qua bên đây. Đây có cái này nó chạy không? Trời sao nó không chạy ha? Thì cho nên quý 1 quý 1 là các anh chị phải phát hiện được những cái dị tật lớn đó, não thất duy nhất, hoặc là những cái cystic hiroma ha, tức là những cái da gáy dài mà hồi xưa nó quá dài như vậy thì người ta gọi cái tên là cystic hiroma. Nhưng bây giờ mình cũng sẽ đo da gáy, mình cũng sẽ tính toán như là cái nguy cơ lệch bộ da gáy dài ha. Hoặc đây là một cái trường hợp các anh chị thấy thoát vị rốn, thì anh chị thấy ở cái chân ống rốn này nó chỉ ra một cái đoạn ruột nhỏ thôi, các anh chị cắt ngang là anh chị sẽ thấy rõ hơn. Đây là cái trường hợp da gáy dày có kèm thoát vị rốn ha. Này là thoát vị rốn. Thì đây là một cái trường hợp thai 12 tuần mà thoát vị rốn chứa nguyên khối gan ha. Có nghĩa rằng đây là những cái bất thường mà các anh chị có thể phát hiện được ở quý 1. Rồi bây giờ đến một cái vai trò khác, cái này Nguyên nói thêm lên với các anh chị ha, tại thật sự mấy cái này thì nó chưa có thành thường quy ở Việt Nam mình, nhưng mà ở nước ngoài á, thì người ta cũng bắt đầu người ta nói nhiều đến cái vấn đề này. Thì có nghĩa là tầm soát tiền sản vật và dọa sinh non. Thì các anh chị biết rằng á, cái hồi xưa cái mình khám thai, không phải hồi xưa mà hiện tại Việt Nam mình khám thai mình tập trung nhiều ở cái quý 3 của thai kỳ, tức là cái giai đoạn 30 tuần trở đi. Các anh chị thấy mỗi 2 tuần rồi sau đó tháng cuối mình siêu âm, nhiều khi mình đi khám thai mỗi tuần. Tại sao mình tập trung qua 3 tháng cuối thai kỳ? Là vì 3 tháng cuối thai kỳ là cái thời điểm nó bắt đầu xuất hiện những cái biến chứng thai kỳ, ví dụ như nó bị dọa sinh non, nó bị cao huyết áp, bị tiền sản vật, bị chậm tăng trưởng tử cung. Cho nên cái lịch khám thai từ cái thời sơ khai á, từ cái thời ban đầu á, là người ta tập trung vào 3 tháng cuối thai kỳ, vì người ta thấy rằng cái thời điểm này là cái giai đoạn xuất hiện những cái biến chứng. Thì trong cái khoảng vài năm trở lại đây thôi thì người ta đã xíu ha. Thì cho nên là trong những năm gần đây người ta có thể tầm soát được những cái biến chứng đó từ quý 1 thai kỳ, có nghĩa nó gọi là lật ngược cái mô hình sàng lọc trước sinh. Người ta không có làm tập trung vào cái giai đoạn quý 3 nữa, mà người ta sẽ tập trung sàng lọc ở quý 1. Tức là cái thời điểm 12 tuần á, người ta sẽ đo những cái ví dụ như tầm soát tiền sản vật, dọa sinh non, ví dụ như đo cái chỉ số trở kháng của động mạch tử cung ở thời điểm 12 tuần, rồi đo chiều dài của tử cung ở thời điểm 12 tuần. Thì như vậy một cái thai phụ tới mình ở 12 tuần á, mình sẽ mất rất nhiều thời gian, không phải là mình siêu nhanh là mình có thể nửa tiếng 45 phút mà mình đo rất nhiều thứ, và mình làm rất nhiều xét nghiệm phối hợp, ví dụ mình làm thêm PAP-A, beta-HCG hoặc là BLGF. Thì mục đích là mình để tầm soát ra những cái đối tượng, những cái thai kỳ mà nó sẽ có cái nguy cơ cao, nó sẽ có cái nguy cơ cao của tiền sản vật, dọa sinh non. Vì các anh chị biết rằng thì thời điểm này ha, thời điểm năm 2014 này á, ở thời điểm hiện tại á, thì thời điểm hiện tại thì cái gọi là cái thách thức
cái thách thức hiện nay lớn nhất trong cái sản khoa đó là vẫn là cái tiền sản vật và cái bà sinh non. Cho nên là mình phải sàng lọc ở quý 1. Vì các chị làm những cái xét nghiệm đo như đo chị dạy cũng không có bị đổ vô, nhiều kêu lên